Hello everyone, my name is Nguyễn Lê Phương Thảo, and today I'm so glad to see you again in this lesson. Cô xin chào tất cả các em, cô tên là Nguyễn Lê Phương Thảo. Cô rất vui khi được gặp lại các em trong bài học ngày hôm nay. Now, to start our lesson today, let's play a game to warm up. Look at the pictures and tell me what's this? It's our solar system. We have 8 planets in solar system. And what are their names? Let's come to a quiz. You will have 5 questions. For each question, you will have a description of a planet in our solar system. You listen to each description and guess the name of the planet in 3 seconds. Các em sẽ có 5 câu hỏi. Cho mỗi câu hỏi, các em sẽ có một cái mô tả về một cái hành tinh trong hệ mặt trời của chúng ta. Các em sẽ nghe mô tả và đoán tên của hành tinh đó trong vòng 3 giây. Are you ready? Now, let's start. The first one. This is the only planet in our solar system that is known to have life. 3 seconds for you. 3, 2, 1. And the answer is Earth, right? Trái đất. Trái đất là hành tinh duy nhất trong hệ mặt trời chúng ta được biết đến là có sự sống. Now, let's come to the second question. This planet is the second brightest object in our night sky. Only the moon is brighter. 3 seconds for you. 3, 2, 1. Time's up. And the answer is Venus. Sao Kim. Sao Kim là cái vật thể sáng thứ hai trên bầu trời đêm của chúng ta, chỉ có mặt trăng là sáng hơn. Now, let's come to the next question. Nearest to the sun, this planet is extremely hot during the daytime and extremely cold at night. What is it? 3, 2, 1. Time's up. And the answer is Mercury. Sao Thủy. Sao Thủy là gần với mặt trời nhất. Hành tinh này cực kỳ nóng vào ban ngày và lại cực kỳ lạnh vào ban đêm. Now we come to the fourth question. The largest planet in our solar system that has many storms and more gravity than Earth. And 3 seconds for you. 3, 2, 1. Time's over. And the answer is Jupiter. Sao Mộc. Sao Mộc là hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời của chúng ta. Nó có nhiều cơn bão và nó có trọng lực hơn trái đất. Now, let's come to the last question. Question number 5. This planet has a surface of red dirt and sharp rocks, and there are signs of ancient floods on it. Now, 3 seconds for you. 3, 2, 1. And the answer is Mars. Sao Hỏa. Sao Hỏa là một hành tinh mà nó có bề mặt là những cái bụi đỏ và đá, có những dấu hiệu của những cơn lũ lụt xa xưa ở trên nó. Chúng ta vừa biết được tên của 5 hành tinh, ngoài ra còn có 3 hành tinh khác, đó là sao Thổ, in English we call Saturn, và sao Thiên Vương, Uranus, và sao Hải Vương, Neptune. Can we travel to these planets in space? The answer is yes, in a spacecraft with the help of some astronauts, right? And travel to another planet in space can be called space travel, and that is the topic of our Unit 10. We come to a close look one on page 49, vocabulary. Now, you open your notebook and copy the title of our lesson today. Finish? Now, to have you know more words related to space travel, let's come to vocabulary. Now, the first one. To send something such as a spacecraft, weapon, etc. into space, into the sky, or through waters. That is, launched, launched, launched. And in Vietnamese, we call phóng, hoặc dùng cho tàu, thuyền thì chúng ta dịch là hạ thủy. Now, we come to the second one. You watch a cliff.
You can see the Earth is moving around the Sun. Move around. Another word, we can use orbit, orbit, orbit. And in Vietnamese, it means xoay quanh hay là đi theo quỹ đạo. Về danh từ của nó là gì? Danh từ của nó cũng là orbit. Tuy nhiên, nghĩa của nó là quỹ đạo. Now, let's come to the next verb. To use or control a machine or make it work. In English, we have operate, operate, operate. And in Vietnamese, it means vận hành, operate. The stress is on the first syllable. Now, let's move to a noun. Look at the picture. He's an astronaut. He is in space, but he is not inside the spacecraft. And we count the periods of time that an astronaut spends in space outside a spacecraft, that is, spacewalk, spacewalk, spacewalk. In Vietnamese, we have chuyển đi bộ trong không gian, spacewalk. The stress is on the first syllable. Now, let's move to the last word. You watch a clip. They are in a flight. The people and things are floating. Right? And how do you call this flight in English? We call it a parabolic flight. Parabolic flight. Parabolic flight. And in Vietnamese, we call it chuyển bay tạo môi trường không trọng lực. Đây là một khái niệm mới nên cô cung cấp thêm một số thông tin cho các em. Đây là những chuyến bay này, nó sẽ được bay theo hình parabol với mục đích là tạo ra một môi trường phi trọng lực để cho các phi hành gia có thể luyện tập và thử nghiệm mà không cần phải bay ra ngoài không gian. Okay, now listen and repeat after me. Launch, launch, orbit, orbit, operate, operate, spacewalk, spacewalk, parabolic flight, parabolic flight. Okay, now you open your notebook and copy down. Finished? Right? Now, let's come to check vocabulary. We have two columns, column A and column B. In column A, we have 5 verbs, and in column B, we have words that often goes with these verbs. Now, let's match. You have 5 seconds to do the test first. Finished? Now, number 1, to orbit. To orbit the Earth, or you can say to orbit Earth is okay. Có nghĩa là quay quanh quỹ đạo trái đất. Number 2, to launch. To launch a spacecraft. And in Vietnamese, it means phóng một cái tàu không gian. Now, number 3, to perform spacewalks. Có nghĩa là thực hiện những chuyến đi bộ trong không gian. And number 4, experience a parabolic flight. Trải nghiệm những chuyến bay tạo môi trường không trọng lực. And the last one, to operate a machine. Có nghĩa là vận hành một cái máy. Now, here are some phrases. Now, repeat after me. To orbit Earth. To launch a spacecraft. To perform spacewalks. To experience parabolic flights. To operate a machine. Các em sẽ gặp lại các cụm từ này trong các phần luyện tập.
Now, so far, we have learned some words related to space travel, and they are divided into two kinds. The first one is verbs, and the second one is nouns, right? To have you use the verbs correctly, let's come to exercise 1 on page 49. Chúng ta đã học những từ liên quan đến việc du hành vũ trụ. Những từ chúng ta học ngày hôm nay được chia thành hai loại. Thứ nhất là động từ và thứ hai là danh từ. Để giúp cho các em sử dụng các động từ một cách đúng nhất, chúng ta cùng đến với bài tập số 1 ở trang 49. Các em cùng lật sách trang 49. We have 5 sentences with some missing verbs. Now, you read the sentences and fill the gaps with the verbs provided. But remember to modify the verbs if necessary. Chúng ta có 5 câu. Bây giờ với những động từ đang còn thiếu, bây giờ các em sẽ đọc 5 câu sau và chọn động từ thích hợp để điền vào chỗ trống. Và các em nhớ phải thay đổi hình thức của động từ nếu cần thiết. Now you have some time to do the task first. Finish? Let's check. I will give you some keywords. Number 1. It takes 365.256 days for Earth to blank the sun. Mất 365,256 ngày cho trái đất khoảng trống mặt trời. Về động từ ở đây sẽ là orbit. Number 2. Have you ever blank weightlessness? Trạng thái phi trọng lượng. Vậy ở đây động từ chúng ta sẽ dùng đó là experience. Và các em chú ý, trong câu này đang được chia thì hiện tại hoàn thành, nên động từ ở đây phải ở dạng quá khứ phân từ. Vậy chúng ta thêm D. Now, number 3. The spacecraft was blank last week. Một chiếc tàu không gian tung khoảng trống tuần trước. Vậy động từ ở đây chúng ta sẽ dùng đó là launched. Với nghĩa của câu này, một tàu không gian được phóng lên. Vậy động từ ở đây phải được chia ở dạng bị động. Và ở đây chúng ta chuyển động từ này sang dạng hình thức quá khứ phân từ. Chúng ta thêm ed, launched. Okay. Now, let's come to sentence number 4. In 2014, a robot named Philly, part of the Rosetta mission, successfully blank on a comet. Năm 2014, một con robot tên là Philly, một phần của sứ mệnh Rosetta, đã thành công chỗ trống trên sao chổi. Vậy động từ ở đây của chúng ta sẽ là land, hạ cánh. Và ở đây các em chú ý mốc thời gian ở đây năm 2014 đang ở quá khứ đơn, nên động từ land các em thêm ed. Number 5. Would you like to be blank to become an astronaut? Bạn có muốn được chỗ trống để trở thành một phi hành gia không? Vậy động từ ở đây của chúng ta sẽ là train. Với nghĩa của câu này, bạn có muốn được huấn luyện. Ở đây chúng ta dùng hình thức bị động. Vậy động từ train chúng ta sẽ thêm ed. Okay, we have finished practicing the verbs, right? And now let's come to some nouns. He's Phạm Tuấn and he's an astronaut, right? Can we become an astronaut? The answer is yes, if we are trained. So how the astronauts are trained? Let's come to exercise 2 on page 49. Phạm Tuấn là một phi hành gia. Vậy chúng ta có thể trở thành phi hành gia hay không? Câu trả lời là có, nếu chúng ta có đủ các tiêu chuẩn và chúng ta được huấn luyện, đào tạo. Về những phi hành gia được huấn luyện và đào tạo như thế nào, chúng ta cùng đến với bài tập số 2 trang 49. We have a paragraph with 5 missing nouns. Now, you choose a word or phrase in the box to fill each blank. You have some time to do the task first. Okay, finished. Now let's check. How astronauts are trained.
Anyone can apply to train as an astronaut as long as they have a bachelor's degree in science, mathematics, or engineering, experience as a jet pilot, and are in blank. Bất cứ ai cũng có thể ứng cử để được đào tạo thành một phi hành gia, miễn là họ có được một bằng cử nhân về khoa học, toán hoặc kỹ sư, có kinh nghiệm lái máy bay và ở trong một điều kiện. Về ở đây danh từ phù hợp sẽ là good health, ở trong một điều kiện sức khỏe tốt. If they get accepted, there are several phases of training. The first phase requires them to pass a swimming test in blank. Nếu họ được chấp nhận, thì họ sẽ qua nhiều giai đoạn huấn luyện. Giai đoạn đầu tiên yêu cầu họ phải vượt qua một kỳ thi bơi trong. Về danh từ đầu tiên phù hợp ở đây đó là flying suit. Họ phải vượt qua một kỳ thi bơi trong một bộ đồ bay. And now the next one. They take blank that produce weightlessness. They also learned about various spaceship systems. And the noun for this guest is parabolic flights. Họ bay những chuyến bay tạo môi trường không trọng lực. Họ cũng học về những cái hệ thống tàu không gian khác nhau. In the second phase, they are trained to blank spacecraft system and deal with emergencies. Trong giai đoạn 2, họ được huấn luyện để chỗ trống, hệ thống tàu không gian và xử lý các tình huống khẩn cấp. Vậy động từ ở đây chúng ta phải chia đó là operate, vận hành. Okay. The training often takes place in a water tank laboratory so that trainees become familiar with crew activities in simulated microgravity in order to perform blank. Việc huấn luyện thường diễn ra trong một phòng thí nghiệm hồ nước để những người được huấn luyện trở nên quen thuộc với những hoạt động của phi hành đoàn trong một môi trường phi trọng lực giả định để thực hiện những cái chuyến đi bộ trong không gian. Và ở đây danh từ của chúng ta sẽ là spacewalks. Now we have finished vocabulary, and now we move to another part. Mai and Lang are at an English grammar contest. Mai is going to be on stage. She said, "I'm so worried. I don't know what to do now." Lang replied, "Break a leg, Mai. I'm sure your performance will be great." Mai said, "Thank you. I hope so." Now, you pay attention on break a leg. Okay? Does it mean that to cause a leg to separate suddenly or violently into two or more pieces? Of course no. It means good luck. Vậy trong đoạn hội thoại, các em thấy cụm từ break a leg nó có nghĩa là làm cho chân mình gãy ra thành nhiều mảnh không? Dĩ nhiên là không, mà nghĩa của nó chính là chúc may mắn. Vậy cụm từ break a leg chúng ta gọi nó là một thành ngữ, hoặc tiếng Anh chúng ta gọi nó là an idiom. So what is an idiom? An idiom is a group of words whose meaning is different from the meanings of the individual words. Thành ngữ là một nhóm từ mà nghĩa của nó khác với nghĩa của từng từ riêng lẻ. Now, our topic today is space travel. So, we will learn some idioms related to space. Today, we have 4 idioms. Now, let's come to the first one. Nick and Susan have just received their English test result. Nick said, "Wow, I passed my English test." Susan said, "Congratulations. How do you feel now?" Nick replied, "Thank you. Now, I'm over the moon." So we have over the moon. It's an idiom. So, what does it mean? It means delighted. In Vietnamese, we call rất vui hay là rất hào hứng. Nick và Susan vừa nhận được kết quả kỳ thi tiếng Anh. Nick nói, tôi đầu thi tiếng Anh rồi. Susan nói, chúc mừng bạn, bạn cảm thấy như thế nào? Cảm ơn, bây giờ tôi rất vui. Now, let's come to the second idiom. Tom is interviewing Mike about his hobby. Tom asks, "Do you like reading newspapers?" Mike replies, "No, I don't. I only read newspapers once in a blue moon." We have once in a blue moon. What does it mean? It means occasionally, not very often.
Vậy thanh ngữ này nó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là không thường xuyên hay là hiếm khi. Tom đang phỏng vấn Mai về cái sở thích của anh ta. Tom hỏi, bạn có thích đọc báo không? Mai trả lời, không, tôi chỉ đọc báo thỉnh thoảng hoặc là hiếm khi tôi đọc báo. Now we come to the third one. The manager of the restaurant is doing a survey on the food quality. So the manager asked a customer, Thomas, how do you feel about our food? Thomas replied, the food here is out of this world. I will come back next time. The manager replied, thank you. I'm so happy to hear your answers. So you pay attention on this out of this world. What does it mean? It means amazing. Or in Vietnamese, we can rất tuyệt. Người quản lý nhà hàng đang tiến hành một cuộc khảo sát về chất lượng của thức ăn. Người quản lý đã hỏi một người khách hàng tên là Thomas, ông cảm thấy như thế nào về thức ăn của chúng tôi? Thomas nói, thức ăn ở đây rất tuyệt, tôi sẽ quay trở lại vào lần sau. Người quản lý nói, cảm ơn, tôi rất vui khi nghe câu trả lời của ông. Now, let's come to the last idiom. Mai is talking to her grandma. Grandma asks, what are you doing, Mai? Mai replies, I'm learning English. Grandma asks, what for? Mai replies, I can learn about the world, watch films in English, meet more people. Oh, the sky's the limit, Grandma. Now we have the idiom here is, the sky's the limit. So what does it mean? It means that almost without limit. Vậy thanh ngữ này nó có nghĩa là không có giới hạn hay là rất nhiều. Bà và Mai đang nói chuyện với nhau. Bà hỏi, cháu đang làm gì vậy Mai? Mai trả lời, cháu đang học tiếng Anh. Bà nói, về cháu học để làm gì? Cháu học để biết về thế giới, để xem những bộ phim bằng tiếng Anh, để gặp gỡ được nhiều người. Ồ, còn rất nhiều thứ nữa bà ạ. Now, we have learned 4 idioms related to space, right? Now you open your notebook and you copy the idioms and the meanings. Finish? Now, let's practice. We will have 4 short conversations with some missing idioms, and we have 4 idioms in the box. Now, you fill each blank in the short conversations with the correct idioms from the box. Right? Now, the first conversation. Hoa and Mai are at the concert. Hoa asks, how do you feel about this concert? Mai answers, this concert was blank. It was an awesome experience. Mai replied, me too. So the correct idiom here is out of this world. Cái buổi hòa nhạc này là rất tuyệt. Now we move to the second one. Home and Lang are at a restaurant. Lang asks, what will we have for dinner? Home replies, order anything you like on the menu. Blank, tonight. Lang said to the waiter, we would like Cobb salad for the starter, and then fried chicken, lobster, and etc. Hùng và Lang đang ở trong một nhà hàng. Lang hỏi, chúng ta sẽ ăn gì cho buổi tối? Hùng trả lời, hãy gọi món gì mà em thích trong thực đơn. Tối nay, Lang nói với người bồi bàn, chúng tôi muốn món salad cho món khai vị và sau đó là thịt gà và tôm hùm, vân vân. Vậy ở thanh ngữ ở đây chúng ta sẽ dùng đó là the sky's the limit. Không có giới hạn cho tối nay, right? And now we move on to the third conversation. Today is Lang's birthday, and Nam gives her a birthday cake. Nam said, this cake is for you. Happy birthday. Lang replied, wow, it is terrific. I'm blank. Thanks so much. Nam replied, it's my pleasure. And the idiom here is over the moon. Hôm nay là sinh nhật của Lang và Nam đã tặng cho cô ấy một cái bánh sinh nhật. Nam nói, cái bánh này là dành cho bạn, chúc mừng sinh nhật.
Lan nói, ô, thật tuyệt, tôi rất vui, cảm ơn rất nhiều. Nam nói, đó là niềm vinh hạnh của tôi. Now, we move to the last conversation. Hà and Nhi are at the gym club. Hà said, wow, you look so beautiful. Can you share me your tips? Nhi replies, yeah, I'm very careful with what I eat. Hà asks, how? And Nhi replies, I often eat healthy food, so it's only blank, I eat fast food. And the idiom here is once in a blue moon. Hà và Nhi đang trong câu lạc bộ thể hình. Hà nói, ô, bạn trông rất là đẹp, bạn có thể chia sẻ cho tôi một số phương pháp của bạn có được không? Nhi trả lời, ô, tôi rất là cẩn thận với những gì mà tôi ăn. Hà nói, vậy cẩn thận như thế nào? Nhi trả lời, tôi chỉ ăn những thức ăn tốt cho sức khỏe tôi hiếm khi hay là rất ít khi ăn đồ ăn nhanh. Now, we have finished practicing for the idioms. Let's come to consolidation. Today we have learned some vocabularies, and they are classified into two types. Verbs, we learned launch, orbit, land, operate. And we also learned some nouns, such as spacewalk, flight suite, parabolic flight, right? Moreover, we also learned 4 space-related idioms. The first one is over the moon. It means delighted. The second one is once in a blue moon. It means occasionally. The third one is out of this world. It means amazing. And the last one, the sky's the limit. It means almost without limit. Okay? Now, before we come to the end of the lesson today, now let's look at some homework. Chúng ta cùng đến với phần bài tập về nhà. Các em hãy học thuộc các từ vựng và các thành ngữ, luyện tập sử dụng các thành ngữ một cách chính xác nhất và hãy chuẩn bị cho bài học tiếp theo, đơn vị bài học số 10, phần A Close Look To. Now, that's the end of our lesson today. Thanks for your attention. Goodbye.